Với vẻ đẹp thơ mộng được bao bọc bởi núi non trùng điệp, Hồ Ba Bể ở Bắc Cạn thu hút nhiều khách du lịch tới tham quan thưởng ngoạn. Hồ Ba Bể là hồ nước ngọt tự nhiên lớn nhất Việt Nam với diện tích 650 ha thuộc xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Cạn. Hồ nằm trong vườn quốc gia Ba Bể. Từ lâu, cảnh quan của hồ đã thu hút nhiều khách du lịch. Mặt nước hồ xanh như ngọc bích, trong veo, soi rõ mây trời núi rừng, tựa như một bức tranh sơn thủy hữu tình. Hồ mang nét huyền bí như chính truyền thuyết về sự phát tích khu hồ mà bà con người Tày vẫn truyền kể bao đời nay. Câu chuyện kể về một trận đại hồng thủy mang màu sắc thần thoại đã tạo ra khu hồ. Vào sáng sớm, hồ chìm trong sương mờ ảo bí ẩn. Dưới ánh nắng mặt trời rực rỡ những ngày đầu hè, hồ biến thành bức tranh sơn thủy rực rỡ với mặt hồ bao la, in đậm mây trời, núi non, những vệt sóng lấp lánh đan vào nhau tới vô cùng. Nhiều khách du lịch nước ngoài choáng ngợp trước vẻ đẹp của cảnh quan nơi đây. Đôi bạn trẻ Đồng Diệm và Ngọc Ánh hạnh phúc trên chiếc xuồng chạy dọc trên mặt hồ Ba Bể trong ngày lễ thành hôn. Cô dâu cùng chú rể sẽ đi xuồng mất gần 1 giờ đồng hồ. Khoảnh khắc chú rể kéo dây neo đầu xuồng để cô dâu bước lên bờ về nhà chồng, đây cũng là nét đặc trưng của người dân sống cạnh hồ Ba Bể. Được biết, năm 1995, hồ Ba Bể đã được công nhận là một trong 20 hồ nước ngọt đặc biệt của thế giới cần được bảo vệ. Năm 2004, hồ được công nhận là vườn di sản ASEAN.